Trong những năm gần đây, thành phố Hồ Chí Minh chúng ta xây dựng rất nhiều. Khắp nơi chúng ta thấy mọc lên những công trình xây dựng, những tòa nhà cao ốc. Nó làm cho thành phố chúng ta mang một cái màu sắc mới rất hiện đại. Những cái công trình xây dựng này thì có hai cái loại. Một loại là những công trình xây dựng của những công ty lớn xây dựng tòa nhà cao. Họ đã học được cái cung cách xây dựng của phương Tây. Bởi vì phải nói rằng cái văn hóa xây dựng những cái tòa nhà cao ốc là từ phương Tây mang lại. Truyền thống của chúng ta là những cái ngôi nhà thấp nhỏ chứ không có xây dựng nhà cao. Nhà cao đối với xứ nóng là không hợp lý. Thế cho nên là cái việc xây dựng, người phương Tây đã có cả một cái nền văn hóa xây dựng rồi. Xây dựng phải có rào chắn ở xung quanh và bảo đảm an toàn cho người thi công, bảo đảm an toàn cho người qua đường. Tuy nhiên thì ở rải rác đây đó vẫn còn có những cái hiện tượng là chưa phải là hoàn hảo trong cái việc xây dựng. Ví dụ chẳng hạn như vẫn có những cái xe chở vật liệu là để rơi vãi ra vật liệu xây dựng ra dọc đường. Thế hoặc là vẫn làm những cái tiếng động ồn ào quá mức vào những cái giờ làm việc ở những khu vực xung quanh, làm cho dân cư và những khu vực xung quanh trở nên khó chịu. Cá biệt vẫn còn có những hiện tượng, có những công ty xây dựng lớn hẳn hoi nhưng mà làm việc không theo đúng pháp luật. Ví dụ như là thiết kế cho phép từng này nhưng mà anh lại làm vượt quá cái mức cho phép ấy. Bên cạnh những cái xây dựng lớn như vậy thì có những cái công trình xây dựng nhỏ, những cái tòa nhà dân cư, và thường thì ở những cái nơi này thì những cái khiếm khuyết còn bộc lộ ở cái mức độ rất nhiều. Bởi vì những cái đây là những cái công ty xây dựng tư nhân, khiến cho việc làm xong rồi không dọn dẹp. Thế rồi là vật liệu xây dựng là để bừa bãi ra mặt đường, ảnh hưởng rất nhiều đến cái mỹ quan thành phố cũng như là đến cái khu vực xung quanh. Và điều đó thì tôi thiết nghĩ rằng là thành phố cần có những cái biện pháp mạnh tay hơn nữa để không chỉ những cái công trình lớn mà cả những công trình nhỏ cũng phải đi vào nề nếp để mà bảo đảm cái cuộc sống cho dân cư. Năm 2008 này thì thành phố Hồ Chí Minh đi đâu chúng ta cũng thấy những khu rào chắn. Theo một con số chính thức gần đây do Sở Giao thông Công chính công bố tại cuộc họp Hội đồng Nhân dân thành phố, thì hiện nay trong thành phố có 197 cái nơi địa điểm bị rào chắn, chiếm dụng mặt đường của 77 tuyến đường và chiều dài tới 45 km. Điều đó nó làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của dân cư thành phố. Chúng ta là một thành phố càng ngày càng tiến đến văn minh thì cần phải làm việc có kế hoạch hơn và có văn hóa hơn. Tóm lại, những công trình xây dựng đang mọc lên ngày càng nhiều trong thành phố của chúng ta, làm cho bộ mặt của thành phố mỗi ngày một khang trang hơn, khiến cho dân thành phố có một cái niềm tự hào về thành phố của mình. Du khách đến thăm thì cũng thấy thành phố của chúng ta đang phát triển theo đà phát triển của các thành phố trên thế giới. Tuy nhiên, các công ty xây dựng cũng như là các cơ quan hành chính, các cơ quan quản lý việc xây dựng cần phải chặt chẽ hơn. Các công ty xây dựng thì cần phải có ý thức hơn để mà làm sao cho cái việc xây dựng đó trở nên có văn hóa, đảm bảo được cái văn hóa trong việc xây dựng.